những tương tác giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đầy duyên dáng, với việc Triệu Lệ Dĩnh nhiều lần phản hồi hài hước trước những tin đồn. Trong ngành giải trí Trung Quốc, nơi việc tạo dựng các cặp đôi trên màn ảnh là chuyện thường thấy, cả hai nổi bật như một làn gió mới, chứng minh họ chỉ đơn giản là những người bạn tốt. Bạn còn nhớ buổi livestream sau tập cuối của Giữ Phượng Hành không? Khi phần bình luận tràn ngập những câu như "Chúng tôi hoàn toàn ủng hộ cặp đôi Sing Yue", liệu nụ cười có phần bất lực nhưng đầy trìu mến của Lâm Canh Tân có tiết lộ cảm xúc thật của anh ấy, hay nếu bạn nhớ lại một chút, hãy nhớ đến phản ứng thẳng thắn, thậm chí hài hước của Triệu Lệ Dĩnh trước vô số tin đồn về việc họ hẹn hò. Xin đừng tranh cãi. Trong thế giới giải trí Trung Quốc đầy cạnh tranh khốc liệt, nơi dường như mỗi hơi thở đều được lấp đầy bởi những cặp đôi được dàn dựng, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đã tạo dựng một chỗ đứng độc đáo cho riêng mình với câu nói đơn giản: "Chúng tôi chỉ là bạn tốt của nhau." Đây có phải là một chiến thuật marketing tinh vi hay chỉ đơn giản là sự đồng cảm chân thành đến khó tin trong ngành giải trí? Hãy quay ngược thời gian về năm 2017, mùa hè đã làm say đắm vô số người hâm mộ của cặp đôi Sing Yue. Bộ phim Điệp viên công chúa ra mắt trên đài truyền hình Hồ Nam, đạt tỷ lệ người xem vượt quá 2 trong đêm mở màn, với lượng người xem trực tuyến lên tới hàng chục tỷ. Trên màn ảnh, ánh mắt mãnh liệt, biểu cảm và tình cảm sâu sắc mà Chu Kiều và Ngọc Văn Nguyệt dành cho nhau giữa sự hỗn loạn của chiến tranh là điều không thể phủ nhận. Nhưng khi máy quay tắt và thực tế cuộc sống được hé lộ, phản ứng hóa học giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân không phải là lãng mạn mà là tình đồng đội và tình anh em. Một thành viên đoàn làm phim tiết lộ rằng trong khi những người khác thư giãn với trà trong giờ nghỉ, hai người này luôn bàn luận về nơi tìm được đồ ăn mang về ngon nhất và món ăn vặt cay nào là chuẩn vị nhất. Chính từ gói đồ ăn vặt cay giá rẻ đó mà con đường của họ giao nhau, báo trước tình bạn sau này có phần mơ hồ của họ. Đến năm 2023, dự án Giữ Phượng Hành đã lặng lẽ khởi động. Khi đó, Triệu Lệ Dĩnh đã giành được giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất, hoàn thành một sự chuyển mình ngoạn mục từ nữ hoàng phim tình cảm lãng mạn thành nữ diễn viên gạo cội, và thậm chí còn có một màn trình diễn xuất sắc trong bộ phim Tết Nguyên đán Điều 20. Mặt khác, Lâm Canh Tân đã từ lâu rũ bỏ hình tượng thập tứ hoàng, trau dồi kỹ năng diễn xuất trên sân khấu. Khi Triệu Lệ Dĩnh, lúc này là một nhà sản xuất, quyết định tự mình thực hiện một bộ phim cổ trang hoành tráng, cuộc gọi đầu tiên cô thực hiện là cho Lâm Canh Tân. Theo thông tin tuyển diễn viên bị rò rỉ từ nội bộ đoàn làm phim, các nam ngôi sao hàng đầu khác cũng đã đề nghị tham gia, nhưng Triệu Lệ Dĩnh chỉ nói với nhóm sáng tạo cốt lõi, vai nam chính là do Lâm Canh Tân quyết định, không ai khác được chấp nhận. Sự tin tưởng gần như ám ảnh này hiếm hoi đến mức nào trong thế giới danh vọng và tiền tài. Điều thú vị hơn nữa là phản hồi của Lâm Canh Tân. Kể từ khi kết thúc Princess Asian, Lâm Canh Tân đã công khai tuyên bố rằng anh sẽ không nhận thêm bất kỳ phim cổ trang nào trong thời gian ngắn sắp tới, quá mệt mỏi, và anh sợ lặp lại chính mình. Nhưng khi Triệu Lệ Dĩnh đích thân bay đến Thượng Hải với kịch bản để gặp anh, cuộc gặp gỡ ban đầu được lên kế hoạch là cuộc họp kinh doanh 2 tiếng, đã biến thành một cuộc trò chuyện 5 tiếng đồng hồ trong phòng khách sạn trong khi ăn đồ ăn mang về. Cuối cùng, Lâm Canh Tân đặt đũa xuống và chỉ hỏi một câu: "Khi nào anh bắt đầu quay phim?" Bạn thấy đấy, những điều gọi là giới hạn và nguyên tắc chỉ là một tấm màn mỏng dễ dàng bị xé toạc trước người thực sự hiểu bạn. Tất nhiên, điều thực sự thu hút cư dân mạng chính là những khoảnh khắc đời thường hài hước phá vỡ hình tượng lạnh lùng và xa cách của người nổi tiếng. Năm 2022, Lâm Canh Tân đăng tải một bức ảnh lên mạng xã hội, đội một chiếc mũ hình vịt sai đắc đáng yêu, kèm theo chú thích đại khái là anh đang gặp khó khăn về tài chính và xin lì xì từ bạn bè. Đây là một chiêu trò điển hình của người nổi tiếng để thu hút sự chú ý, nhưng bình luận của Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn toàn thay đổi cục diện. Thay vì giữ vẻ điềm tĩnh như các nữ nghệ sĩ khác, cô ấy đã hài hước bình luận: "Chiếc mũ hình vịt của anh còn không đẹp bằng những chiếc trong hộp đồ chơi của con trai tôi." Ngày hôm sau, Lâm Canh Tân nhận được một bưu kiện khổng lồ chứa một con thú nhồi bông hình vịt sai đắc khổng lồ, cao gần bằng nửa người anh, kèm theo một mẩu giấy treo quanh cổ. Đây là món quà tử tế dành cho anh, không có gì. Kiểu trò chuyện trẻ con này rất phổ biến trong phần bình luận trên các tài khoản mạng xã hội của họ. Nhìn lại những cuộc phỏng vấn trước đây của họ, bạn sẽ thấy rằng sự tương phản đáng yêu này đã ăn sâu vào bản chất của cả hai. Trong một cuộc phỏng vấn chung, người dẫn chương trình hỏi theo đúng quy trình: "Với sự ăn ý tuyệt vời như vậy, hai người có thường xuyên gặp nhau ăn uống riêng tư không?" Trước khi Lâm Canh Tân kịp nói, Triệu Lệ Dĩnh đã cười, nghiêng người về phía trước và thẳng thắn tiết lộ: "Gặp nhau ăn uống ư? Nếu ở bên anh ấy hơn nửa tiếng, anh ấy bắt đầu phàn nàn rằng tôi nói quá nhiều, và tôi cũng nghĩ anh ấy nhàm chán. Chúng tôi thường chỉ nhắn tin cho nhau, bạn có ở đó không?" trên WeChat, sau đó gửi một video hài hước, hoặc hỏi, dạo này có gợi ý món ăn ngon nào không? Rồi sau đó không liên lạc với nhau trong nhiều ngày. Lâm Canh Tân, đang lắng nghe gần đó, gật đầu đồng ý và nói thêm, đúng vậy, và cô ấy cực kỳ giản dị, đừng để vẻ ngoài lạnh lùng trên màn ảnh của cô ấy đánh lừa bạn. Ngoài đời, cô ấy là một người sành ăn chính hiệu, mỗi bữa tiệc kết thúc quay phim, cô ấy đều tìm hiểu xem nhà hàng nướng nào còn mở cửa muộn nhất.
không có sự lịch sự giả tạo, không có mối quan hệ bạn thân, anh em, gượng ép, chỉ có sự ấm áp chân thành của hai người trẻ bình thường mà bạn có thể gặp ở một quán ăn ven đường mỗi ngày. Đối mặt với sự cuồng nhiệt của người hâm mộ dành cho cặp đôi mới, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân Tinh, hành động của họ là những ví dụ điển hình về kỹ năng. Năm 2021, một tài khoản chuyên đưa tin đồn tự tin tuyên bố rằng Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân Tinh sống chung trong một khu dân cư cao cấp, thậm chí còn cung cấp một số bằng chứng được gọi là không thể chối cãi. Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh đang ở đỉnh cao sự nghiệp, và những tin đồn như vậy nếu lan rộng sẽ gây tổn hại nghiêm trọng đến một nữ nghệ sĩ. Trong khi cư dân mạng đang chờ xem đội ngũ PR của cô ấy sẽ xử lý những lời vu khống như thế nào, công ty quản lý của Triệu Lệ Dĩnh đã đưa ra một tuyên bố cứng rắn trong vòng 2 giờ, cùng với một lá thư của luật sư khẳng định mạnh mẽ rằng họ sẽ theo đuổi hành động pháp lý chống lại những người tung tin đồn. Ngay sau đó, công ty quản lý của Lâm Canh Tân Tinh cũng đăng lại tuyên bố, chỉ thêm một dấu chấm câu đơn giản, cách tiếp cận trực tiếp và rõ ràng này, như tát thẳng vào mặt bằng chứng, chắc chắn đã dập tắt nhiều tài khoản chuyên đưa tin đồn dựa trên việc bán tin đồn về các cặp đôi. Trong một buổi ghi hình chương trình trò chuyện khác, người dẫn chương trình Wang Miên đã khéo léo tung ra một câu nói đùa để thử Lâm Canh Tân. Mọi người đều nói anh và Triệu Lệ Dĩnh là một cặp đôi hoàn hảo, anh nghĩ sao? Lâm Canh Tân đặt cây đàn guitar xuống và trả lời không chút do dự, cặp đôi hoàn hảo ư? Chúng tôi chỉ là bạn bè thôi, nghĩ mà xem. Nếu giữa chúng tôi thực sự có tình cảm gì, liệu bây giờ chúng tôi có như thế này không? Chắc chắn chúng tôi đã cãi nhau từ lâu rồi. Khán giả cười rộ lên, và câu nói nửa đùa nửa thật này đã hoàn toàn bộc lộ ý định thực sự của họ. Họ hiểu rõ giới hạn của mình, và chính nhờ sự rõ ràng này mà tình bạn của họ vẫn bền chặt dưới sự soi mói của dư luận cho đến ngày nay. Khi tìm hiểu sâu hơn về tính cách riêng của từng người, ta mới thấy định nghĩa về người bạn tốt quan trọng như thế nào đối với họ. Triệu Lệ Dĩnh thể hiện những đặc điểm điển hình của cung ma kết. Bề ngoài, cô ấy có vẻ kiên cường, độc lập và thậm chí có phần xa cách, nhưng bên trong, cô ấy lại thiếu thốn sự an toàn trầm trọng. Điều cô ấy cần không phải là sự bầu bạn ngọt ngào, bền bỉ, mà là một người bạn thân thiết đáng tin cậy, người có thể hỗ trợ trong những thời điểm quan trọng. Ngược lại, Lâm Canh Tân Tâm có vẻ vô tư và có phần thoải mái, nhưng sâu bên trong, anh ấy cực kỳ trung thành và tận tâm. Anh ấy hiểu tầm quan trọng của việc tôn trọng sự độc lập của phụ nữ và biết cách âm thầm giúp đỡ khi bạn bè cần. Một lần, họ tình cờ gặp nhau ở sân bay vào đêm khuya. Triệu Lệ Dĩnh vừa hoàn thành việc quay một bộ phim kinh phí lớn và trông rất mệt mỏi. Người hâm mộ vây quanh cô để xin chữ ký, cô vui vẻ đáp ứng, nhưng rõ ràng là cô đã kiệt sức. Ngay lúc đó, Lâm Canh Tân, người vừa bước ra từ một lối ra khác, đã nhìn thấy cảnh tượng này. Anh không nói gì, nhưng lặng lẽ đi phía sau cô, che chắn cho cô khỏi đám đông, thậm chí còn xách giúp cô một chiếc vali nặng, đưa cô ra xe. Không có lời nào được trao đổi, thậm chí không có cả ánh mắt giao nhau, nhưng sự thấu hiểu không lời này còn mạnh mẽ hơn cả ngàn lời nói ngọt ngào. Một lần khác, ở hậu trường một sự kiện thời trang, chiếc váy của Triệu Lệ Dĩnh bị rách nhẹ do một lỗi nhỏ của đội ngũ tạo kiểu. Khi đến lượt cô lên sân khấu, các nhân viên vô cùng lo lắng. Lâm Canh Tân, người tình cờ có mặt tại sự kiện đó, biết được chuyện và không chút do dự đưa cho cô một bộ dụng cụ may vá dự phòng từ đoàn tùy tùng của mình, nói đùa rằng bảo họ nhanh lên khâu lại đi, tôi sẽ nói thêm vài lời trên sân khấu để câu giờ cho cô. Hóa ra, Lâm Canh Tân thực sự đã tỏa sáng trên sân khấu ngày hôm đó, kéo dài bài phát biểu 5 phút của mình thành 15 phút, cho phép đội ngũ hậu trường có đủ thời gian để khắc phục tình hình. Khi Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng xuất hiện hoàn hảo và họ mỉm cười với nhau qua sân khấu, cảm giác thư thái trong khoảnh khắc đó là không thể phủ nhận. Những chi tiết vụn vặt được cư dân mạng khai quật vẫn đang lan truyền khắp mọi ngóc ngách của Internet. Ví dụ, trong thời gian quảng bá phim Giữ Phượng Hành, Triệu Lệ Dĩnh tình cờ nhắc đến việc gần đây cô đang học một bài tập thể dục mới. Vài ngày sau, Lâm Canh Tân cập nhật tài khoản mạng xã hội của mình với một video quay cảnh anh ấy vụng về bắt chước bài tập đó ở phòng tập, kèm chú thích, có ai bảo đây là cách tập không? Không đúng chuẩn chút nào. Triệu Lệ Dĩnh đã trực tiếp đáp lại bên dưới, tất cả các động tác đều sai, nhịp điệu cũng rối tung, tôi không khuyên các bạn nên tiếp tục tập, thật xấu hổ. Sự tự tin trêu chọc nhau mọi lúc mọi nơi này được xây dựng trên sự bao dung tuyệt đối dành cho nhau. Hãy cùng xem xét cách họ tuân thủ định nghĩa về bạn tốt. Trong một cuộc phỏng vấn chung với một thương hiệu nước ngoài, một phóng viên nước ngoài không quen thuộc với văn hóa cặp đôi trong nước đã thẳng thắn hỏi Triệu Lệ Dĩnh, chị và anh Lâm đã đóng chung trong 2 tác phẩm rất thành công và có rất nhiều đồn đoán về mối quan hệ cá nhân của hai người. Hai người có phải là bạn rất thân không? Triệu Lệ Dĩnh vén một sợi tóc ra sau tai và mỉm cười trả lời, vâng, chúng tôi là bạn rất thân và cũng là những đối tác làm việc rất quan trọng. Tôi nghĩ trong ngành giải trí, rất hiếm khi gặp được người cùng công nhận khả năng chuyên môn của mình và có thể dễ dàng hòa hợp trong cuộc sống riêng tư. Chúng tôi trân trọng mối quan hệ thuần khiết này. Câu trả lời của cô ấy không nhằm mục đích thu hút sự chú ý của dư luận cũng không cố tình né tránh chủ đề,
nó thẳng thắn đến mức không ai có thể tìm ra lỗi. Trên một chương trình tạp kỹ khác, Lâm Canh Tân đã được một khách mời hỏi một câu hỏi tương tự. Nhiều người trên mạng nói hai người là tri kỷ của nhau, hai người nghĩ sao? Lâm Canh Tân vừa cắn tăm, nghiêng đầu suy nghĩ một lúc rồi nói, tri kỷ ư? Hai linh hồn phải rảnh rỗi đến mức nào mới dành toàn thời gian nghiên cứu linh hồn chứ? Chúng tôi chỉ là hai người bình thường thích ăn uống và thỉnh thoảng tâm sự. Cả hai đều là người lớn và có thể phân biệt công việc và cuộc sống. Trên phim trường, cô ấy là một diễn viên kiêm nhà sản xuất cực kỳ chuyên nghiệp, còn tôi là một diễn viên. Ngoài đời, chúng tôi chỉ là bạn bè trên mạng, có thể gửi cho nhau những biểu tượng cảm xúc hài hước. Chỉ vậy thôi, những khoảnh khắc đời thường và các cuộc phỏng vấn rời rạc này, khi được ghép lại với nhau, không khắc họa một cặp đôi trong mối quan hệ tán tỉnh, ngập ngừng, mà là hai người đồng đội sát cánh bên nhau trong ngành giải trí đầy cạnh tranh khốc liệt. Họ không lợi dụng sự cuồng nhiệt của người hâm mộ để nổi tiếng, cũng không cắt đứt quan hệ để tránh bị nghi ngờ. Họ đã vạch ra một ranh giới không thể phá vỡ theo cách riêng của mình, trong đó một mối liên kết mạnh mẽ hơn cả tình yêu và thân thiết hơn cả tình thân ruột thịt đã nảy nở. Vậy, khi chúng ta bàn luận về câu nói, chúng ta đều là bạn tốt của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân xin, thực chất chúng ta đang bàn về điều gì? Có phải chúng ta đang bàn về một khả năng, hay chúng ta đang bàn về một mô hình tương tác hiếm hoi trong ngành giải trí Trung Quốc? Nếu bạn được hỏi câu hỏi này và quan sát những tương tác đời thường của họ, bạn sẽ trả lời như thế nào?